Ok, hello, chào anh em. Đêm rồi, chúng ta lại tiếp tục với game sinh tồn ngoài biển đảo. Chúng ta sẽ quay trở lại với Strand Deep. Hôm trước thì chúng ta đã bắt đầu là xây được những cái bước đầu của cái thuyền rồi. Nên chúng ta sẽ quay trở lại. Nè. Rồi, chào anh em nhá. Xây thuyền simulator, chằng thuyền, chế thuyền. Sao nó không có nhạc nhẽo gì đấy? Làm tí nhạc cho nó đỡ ấy. Trước là tôi đã sinh tồn được 3 ngày rồi đây. Hiệu ứng vãi đái vậy. Ok, ở đây là cái lều của chúng ta đây. Đây là cái thuyền đấy. Mẹ hôm qua xây mà nó bị rời mẹ ra rồi. Tôi có chỗ uống nước rồi, nhưng mà không thấy nó mưa. Tôi chặt thêm cây, lấy cây về. Rồi cái này không chặt được. Ủa thế thì ở trên này hết chỗ chặt cây rồi. Hai cây à? Phải làm lại thôi. Có potato kìa, làm chỗ trồng đi đâu? Potato đâu? Nhỉ? Ngon. Tôi làm cái bước 2 đây. Cốt wrap bay. Không cần nhặt này đã. Đây. Mẹ nó rơi mẽ vào trong này. Đéo hiểu kiểu gì.
Rồi. Rồi đấy. Chế cái này. Hello, hello, chào cả nhà, chào anh em. Cả Lê đi ngủ hết rồi. Mẹ, lần này phải xây cẩn thận đàng hoàng. Này tôi đéo hiểu là nó ấy kiểu gì. Ơ. Đặt mẹ rồi. Không được, không ghép được anh em ơi. How to ghép. Vào đây, vào đây, vào đây. Đéo hiểu kiểu gì ạ. Có khi là phải cùng loại. Đéo được anh em ạ. There's something in the way. Tôi đéo hiểu kiểu gì. Để thuyền dưới nước đứng lên rồi ghép. Đâu? Đây. Nhưng mà nó lại cao mẹ hẳn lên như thế này. Thì tôi lại phải đập cái này ra rồi. Tôi phải đập cái này ra rồi. Rồi, phải cho thêm cái sàn nữa cơ. Tôi đập cái này ra lấy được đồ không nhỉ? Kéo đập được cơ. Chắc phải đấy. Còn cái sàn nữa. Cái sàn là bao nhiêu cái? 4 cái. Cái đó là búa sửa á? Nó phát tôi tưởng là búa xây. Búa xây kiêm búa đập. Hết mẹ nó cây rồi. Này phải ra đảo khác anh em ạ. Đây rồi. Cây nó spawn lại khổ.
Cứ càn quét cái đảo là đủ cái thuyền. Ok, tôi cố gắng. Rồi, ngon. Rồi. Được của nó. Ê. Lùi vào. Hỏng mẹ cái dao rồi. Vãi cả đái. Thôi mày biến mẹ đi. Cút. Chào nhá. Đi. Đi cho khuất mắt. Ông chặt khúc dừa ra nhiều cây lắm. Chặt hơi lâu rồi à? Thế thì là phải làm thêm một cái rìu nữa. Cái refine đây, một cái dây thừng nữa. Chế được cái cung tên này. Bé vậy. Ít dây thừng quá anh em ạ. Hơi ít dây thừng. Tôi thì cố đi kiếm được cái dây thừng. Đây rồi. Chỗ đảo anh có nhiều tàu đắm không? Có một cái ở đây thì phải này. Ở đây chả có gì. Bên kia có một cái. Cũng khá là nhiều đấy. Khá là nhiều tàu đắm. Bên này có một cái hòm này. Nhập mẹ luôn. Cờ lo này. Đây, mình có 3 cái hòm để đựng đồ rồi. Đấy. Nói chung này ở cờ lo thôi. Cờ lo với đồ ăn. Cờ lo với đồ ăn thôi. Đớp miếng dừa đã. Ngon đấy, ngon. Bây giờ chặt dừa thêm. Chặt cái cây dừa ra. Anh em bảo là dừa nó không spawn lại. Chặt cái palm này ra. Đấy. Woodlock này. Tôi
nhớ chặt cái này nó chỉ được ấy thôi mà. Chặt này đến bao giờ? À đây, ngon. Một cái này được 4 cái stick. Được 2 cái nữa. Cố lên, làm thêm cái tàu. Có gì thì mình sang thêm đảo khác để mình lấy thêm về. Khá là thực tế chứ nhỉ. 3 khúc tiền. Được, con game này khá là thực tế, không phải kiểu mẹ chặt phát đổ xuống là. Sao game không cho lá dừa, không chặt được ra lá làm dây luôn. Hôm qua lão Dũng uống nhiều nước dừa quá xong chết. Sao lại chết được? Chỉ bị ấy thôi mà, chỉ bị mất nước thôi mà. Bị tiêu chảy mất nước. Ok. À nhưng mà thiếu dây thừng. Thiếu dây thừng này anh em ạ. Củ khoai tây vứt đây đi. Thiếu dây thừng rồi. Này không làm được dây thừng nhỉ? Hết nước xong lão uống 3-4 trái liền rồi bị đau bụng. Khổ mẹ. Đúng là mẹ, miếng ăn là miếng tồi tàn. Ngon chưa? Rồi. Tôi đéo tham ăn tục uống đâu. Bây giờ lấy đâu ra dây bây giờ nhỉ? Hết mẹ dây thừng rồi. Một cái này. Để đến bao giờ nó mới spawn cho mình. Hai này. 4 cái cơ. Lấy đâu bây giờ? Nếu có. Dây thường nhặt cái cây nhỏ ấy. Cái gì? Your tie scrap has đâu cái block. Không bị gì. Cố tìm thêm một cây nữa. Ở nhà có một cái rồi. Đây. Về thôi. Đây. Ở nhà có một cái nữa. Kết hợp là được. Đó.
kéo ra đây. Được chưa? Ok, xong được. Sao không được ta? Sao không được? Chưa hiểu ạ. Chưa hiểu sao không xây được. Sao không nó không ghép vào đây hả anh em? Đi. Đi, mình bị trôi xa quá rồi. Ngủ qua 2 ngày là nó spawn lại đồ. Thế à? Tưởng anh em bảo là không spawn mà. Vậy thì đéo hiểu sao không đặt được vào đây. Lỗi rồi à? Từ tôi về ngủ cái xem nào. Lỗi mẹ rồi. Lỗi rồi. Được rồi, thì tôi ngủ cái đi. Ngủ phát. 4 giờ sáng mẹ rồi con đâu. Sáng mẹ rồi. Không cho ngủ nữa. Cây dừa không respawn được, còn được mấy cây con thì vẫn được. Ok. Bây giờ làm sao mà ấy được cái này nhỉ? Không đập được. Khổ. Khốn nạn tôi. Đây thì được. Không hiểu kiểu gì. Lú vậy đấy. Vào đây. Đi vào đây. Coi chừng nó vướng 4 cái thanh trên bè đâu. Vừa nãy bên này nó vẫn xây được mà. Đỡ hiểu kiểu gì ạ. Không đập từ cái này đi. Cái đấy tôi xây thử rồi, đỡ cần cái đấy đâu. Đầy lốc này. Sinh tồn game này cần gì đẹp cứ thế mà lắp. Để anh em biết tính tôi như nào rồi đấy. Tính cầu toàn mẹ cứ phải đẹp là trên hết. Đói cho sạch, rách cho thơm. Nào, phải để mẹ.
Xây bè 6 à? Tôi đang tính là cái này nắp ở bên này, cái này nắp ở đây. Đấy, xong rồi thêm cả hai cái ấy nữa là tầm bè 9. Mà nó lỗi thế này thì lỗi này nếu gắn được bên này. Đi vào đây em ơi. Ok, đi vào. Đi vào, đi vào, đi vào, đi vào. Đây còn hai cái lốp xe đây này. Frank Floor. Là mẹ cái Frank Floor này cũng được này. Frank Floor. Tôi có hai cái Frank. Đấy mẹ, Frank mẹ ngon này. Thiếu dây thừng nữa anh em ạ. Thiếu thốn quá nhỉ. Có khi là để tôi sang bên kia tôi lấy thêm đồ. Ok, để tôi sang bên kia tôi lấy thêm đồ anh em ạ. Cái búa này chắc là ném ở nhà đi. Đấy. Mấy cái đồ này vứt ở đây. Liệu nó có mất không anh em? Mấy cái này nó có mất không? SE thì mình đi ngược lại LW là ok. Nhìn cũng được đấy. Đảo nào giờ? Sang bên này nhá. Sang bên đấy đi. Tôi cầm theo cái này để tôi đựng gỗ vào. Đây. Vứt hết mấy cái đồ này ở nhà. Bằng đết này. Còn cái gì nữa? Hết rồi đấy. Đấy, đồ này vứt ở nhà chắc không mất đâu nhỉ. Làm bè 4 ô trước đi cho lẹ. Nhưng mà phải cần có ấy, cần có buồm. Thôi chiều tay trước đi. Frank đẹp thế này, vứt gỗ đi, xây Frank cho đẹp. Nhưng lấy đâu ra Frank bây giờ? Lấy đâu ra Frank?
Ui giời. Cái gì đây? Cái gì đây? Cút ra. Ra đây, ra đây, ra đây, ra đây. Đây rồi, được rồi, đi rồi. Giờ tôi sẽ sang cái đảo bên kia xem có cái gì không. Rồi bắt đồ về. Ý da. Đảo nhiều cây cao là ít đồ ăn. Ôi thật cần đéo là đồ ăn. Rồi tôi vác ít que gậy về. Cây que về. Vác phun cái đống đồ cái về, phun cái hòm cái về là cũng thoải mái rồi đấy. Tối nay tem đột không like chán quá nên lại qua không xem, chắc lại có việc bận gì đấy. Tôi dạo này đang nghỉ nên nó cũng rảnh stream được đều. Mấy hôm nữa đi học lại thi thoảng có hôm cũng bận. Bình thường thì vẫn stream được đều nhưng mà thi thoảng có hôm có hôm là không stream được. Đảo này với đảo kia gần nhau. Game xây dựng đội lốt sinh tồn. Game này sinh tồn đéo thì nghe em giả lập xây thuyền thôi. Build Rap Simulator mẹ rồi. Anh đến đại học năm mấy? Tôi năm 3 anh em ạ. Say sóng quá. Này không nhìn được nhà mình nữa rồi. Mấy cái đảo này nhìn bé tí vậy. Sao lại mang cái này theo? Đậu xanh. Lúc nãy mình cất hết rồi mà. Mất cái này là ăn cứt đấy. Con gì đây này? Mưa mẹ rồi. Nhà sẽ có nước. Úi giời. Gì vậy? Ui lợn này. Hay ra. Lợn này. Lợn. Ui ôi. Vãi cả xét rồi. Hay rồi. Hay à? Xét rồi vãi cả đái. Thôi toang. Thôi xong rồi. Vãi lìn xét. Chết chưa?
Đi mẹ vãi lìn. Mẹ xét kinh quá. Xét này có sao không anh em ơi? Đi vãi lồn nó chọc. Sắp chết mẹ rồi. Đi mẹ nó cặp. Ô rắn. Chết mẹ rồi. Không sao đúng không? Ok. Má mẹ sấm chớp đùng. Ui. Kinh vậy. Tiện tôi làm luôn ít dây thừng. Làm luôn ít dây thừng. Mẹ sấm chớp kinh quá. Tôi tưởng mẹ bị sét đánh là thì ăn cứt. Kinh mẹ bão rồi. Mẹ vừa đi khỏi nhà phát thì bão. Ông nào bảo ít đồ ăn đâu. Ừ đấy mẹ nào ít đồ ăn đâu. Mẹ nhiều đồ ăn vãi cả cứt. Cua rồi lợn rồi là rắn này mẹ. 11 cái. Tôi làm luôn 3 cái. Đấy. Này chỉ có cây thôi. Lấy cái diều chặt cho nhanh này. Cây này. Nếu mẹ sấm chớp kinh vãi cả đái. Đồ lặn xuống biển săn cá đầy. À đồ ăn. Để ráo dừa, để gáo dừa ra hứng nước mưa. Đi uống nước dừa nhiều bị đau bụng. Làm gì có gáo dừa. Không có gáo dừa nhá. Không có gáo dừa nhá. Không có dừa nhá, không có dừa nha anh em nhá. Tôi lấy ít luôn dây thừng về. Tiếp mẹ sấm chớp vừa thôi. Anh em bảo uống 2 quả là thoải mái. Lăn đông lốc này. Điều mẹ sấm chớp kinh thế. Trời bão đứng dưới gốc cây là bị sét đánh. Ngoài đời là vậy, còn game này thì tôi không biết. Mẹ tôi cứ đứng này. Đéo sao. Sắp hết máu mẹ rồi. 5 là hồi máu nhỉ. Chiếp mẹ sang đây phát bão kinh thế. Cứ như kiểu là mẹ ông trời nổi giận như nhỉ, như kiểu thiên nhiên nổi giận đấy nhỉ. Mẹ Zukachi rồi. Ui dồi ôi. Ngon. Ngon. Mẹ này phải tranh thủ mẹ. Kiếm về. Ui trời ơi mẹ. Chặt cây luôn chứ dăm ba mấy ông. Mấy anh em hung hãn vãi đái.
Rồi hết rồi đấy. Hết mưa rồi. Đeo mẹ sấm chớp mẹ, như kiểu là cứ như kiểu là mẹ kiểu thiên nhiên nổi giận đi, kiểu đấy. 24 cái là hết rồi. Không biết là tối đa được bao nhiêu cái dây này. Cất này vào này. Đấy. Được khá nhiều đồ đấy. Chạy một vòng xem còn cái gì không. Nhưng mà bên này cũng chỉ có mấy cái lá kim thôi, cũng chả có cái mẹ gì. Tôi đi một vòng mà. Cây cũng các thứ. Flank này. Kể có nhiều flank thì tôi cũng lấy, nhưng mà tôi có nhiều flank lắm. Còn cái cây nào chặt lốt là làm nốt cái dây. Đâu rồi? Đây à? Full này này. Này vẫn đựng được nữa này. Cây này. Ok đấy. 2 cái này. Đốn hết dừa lấy stick về xây bè. Mò ra xác cần tàu nó đi ở đây rồi, tôi xem nào. Khoang chế dây. Dây chỉ được 4 cái thôi, bỏ 24 lá. Nhỏ vô thùng rui về nhà chế sau. Ừ nhỉ. 24 cái chế được 6 cái cơ. Quên mẹ mất. Mình lãi được 2 cái. Tôi chui ở đây xem có cái gì ở đây. Ở đây có hòm nè, ngon. Lại được thêm 3 slot nữa. Đó. Anh vác hòm à, giống khiêng quan tài vẽ lìn. Đây còn hòm nữa này. Flare. Ngon đấy. Con lợn của lìn. Rồi, mẹ nhiều hòm vẽ lìn luôn. Đợt này đi bội thu lắm anh em ạ. Bội con mẹ thu luôn. Làm con lợn này nữa là bội thu mẹ luôn này. Cái đéo ở đấy. Ok. Ngu vậy đây.
Được của nó ấy. Cất bớt đồ đi đó. Bây giờ phải lục từng cái một. Spear này cất bớt. Đang xem hay thì nhà mất điện. Sao lại lỗi game? Nói đùa là Blue Hell mà cũng bị nói. Blue Hell. Lấy được nhiều đồ vậy. Lợn chơi đồ giống mấy anh thổ dân. Không phải lấy được nhiều ấy vậy. Ui, lọc được nhiều lắm anh em ạ. Được đấy. Mẹ, bụi thu vẽ lìn nè. Mẹ rên hốc con lợn khổng lồ hết rồi. Mẹ giống anh giống anh mẹ vác quan tài không? Cua. Anh cua. Em hết máu rồi, thôi. Ui, mẹ anh cua chạy. Ra nếu thấy thuyền đâu thì cười ỉa. Thôi đi về thôi anh em ạ. Lọc lốt con này ra này. Scatting. Cái đáy. Rồi đi về đi ngủ đi. Cái này thì chắc là ném mẹ đi. Chứ tôi đéo cần cái này nữa. Đấy. Đây, ném thêm cái này vào. Da lợn đúng không? Còn cái gì nữa ra lấy lốt nào. Làm bữa BBQ ngoài trời thôi. Thôi đi về thôi nhở. Mẹ giàu rồi. Mẹ chuyến đi bội thu vãi lìn luôn. Hay là con rắn. Tôi xem còn cái thuyền nào thì tôi ghé qua nốt. Thôi đi về nhá. Thôi đi về đi. Đây, la bàn của mình đây. Về sau nhiệm vụ thì cần ống nhòm đấy, nhặt lại đi. Tôi có ống nhòm rồi. Đây ống nhòm đây. Tôi có rồi tôi mới ném mà. Còn con tàu không nhỉ? Đấy, mẹ tàu tôi đây. Mất thì đéo được. Đi LV là nhập về nhà mình đấy. Vẫn còn slot. Hay làm cái nữa nhỉ? Tôi chạy ra bên kia, tôi chạy ra con tàu bên kia xem là có cái gì không. Đây này. Mẹ con cua này, cả con cua này. Không muốn giết mày đâu. Cái gì đây? Ngon. Claw này, flank này. Mẹ con cua điên này. Con cua dở người. Bố mẹ mang giáo này, bố xiên chết cha mày. Con cua dở người. Cút đi em.
Ra đây xem còn hòm nào không. Không về nhà không thấy gì thì khóc hận. Về nhà mà tôi đéo thấy gì mẹ. Thùng này, nhưng mà làm nào để rước được cái này về. Được tấm ván nữa. Tấm ván sắt. Chào anh cua nhá, mẹ cứ ở đấy đi. Khổ mẹ. Non ta non ton. Không hiểu nó đuổi cái gì. Bội thù vẫn nhìn mẹ, đúng là nhặt rác. Đớp cái đã. Sắp hết đấy rồi. Trong máu chả thấy hồi gì, làm nào hồi máu đấy anh em. How to hồi máu. Bố của con cua hoàng đế thì gọi là gì nhỉ? Cụ đế. Đéo phải. Nó gọi là gì nhỉ? Mẫu thân hoàng đế. À, phụ thân hoàng đế nhầm. Chỗ này lấy rồi thì phải. Container. Đèn pin này, đèn pin tôi có rồi. Tôi còn chỗ thì cứ lấy đi. Mà đi về thôi, bội thù lắm rồi. Mẹ. Quả đi lút này được đấy anh em ạ. Quả đi lút này bội thù đấy. Kể ra mẹ nằm nhà ở đây cũng được. Thôi, mình chọn một chỗ thôi. Mẹ con rên hốc nó cứ đuổi mình. Đệ tam. What the fuck. Bạn Lin bị bệnh rồi. Bệnh này làm sao ấy anh em ơi. Bệnh này làm sao chữa. Poison Linh. Không được anh em ạ. Tôi đéo hiểu chữa kiểu gì. Con rắn đâu ấy. Kìa. Mẹ ai ôi. Mẹ tôi tốt nhất là đéo đùa mấy rắn anh em ạ. Google vãi lìn. Cái giáo này tôi đéo hiểu là chọc kiểu gì. Thôi mẹ đi. Mẹ. Nào đi về thôi. Mẹ. Nguy hiểm lắm rồi. Tôi đéo biết là về có bị làm sao không. Antidote chữa được á. Chế cái antidote à. Để đi về đã.
Đi nào. Jeez. Ok hả? Tay ghét à. Kiểu đéo gì. Mẹ mày. Đùn hẳn ngoài nào. Ok chưa? Mà nó cứ mắc mắc kiểu đéo gì anh em ạ. Đấy. Quay mẹ đầu lại. 4 person. Cái này ngồi được 4 người. Đấy. Rồi, chào tạm biệt nhá. Đi về thôi. À từ từ á. Tôi xem là đi hướng nào. NW kia đảo kia. Đảo bên kia anh em ạ. Thằng sinh tồn toàn được ăn cua hoàng đế lợn rừng. Mình éo biết cua hoàng đế với bên ngoài như nào. Game thôi anh em, ra ngoài có cứt cua hoàng đế mà ăn. Có cứt lợn rừng mà ăn, có bắt được cứt ý. Để cho anh em ra ngoài có cứt mà bắt được. Game thôi. À, bị độc. Bị cái con kia nó cạp. Thấy cái thuyền nào chưa? Cứ lụm đèn pin đi, đèn pin ở nhà tôi có rồi. Cần gì nhiều thế á? Đèn pin ở nhà tôi có rồi. Một cái đèn lồng, một cái đèn, một cái lantern, một cái đèn pin, một cái torch. Bao la bắt ngát nhỉ. Bầu trời này. Ui trăng kìa. Mẹ, đồ họa kinh vậy. Đồ họa thì cũng được. Nhất là cái mảng này này. Rất vãi đái. Ui vướng hòn đá. Mẹ cái trò này lái thuyền khó hơn tôi nghĩ. Đéo toàn đá ngầm. Vô tiên sư. Rồi về tôi phay hết mấy cây dừa cái ra.
Rồi, ngon rồi. Bây giờ là đến mẹ chuyên mục khui đồ đây. Đấy, mẹ được 5 cái hòm, ngon phết đùa. Trong này mấy con đồ đấy. Ống nhòm, đèn pin, các thứ tôi ném vào đây. Cái này lúc nãy tôi quên không ném vào nhà. Này, cất đi. Rồi. À, tôi có 2 cái flank đấy. Hai cái flank này này. Loss thì cất vào trong này. Lo cất vào đây đi. Xếp game xếp game vào đêm. Mẹ sắp chết mẹ rồi. Làm sao chế đây anh em ơi? Làm sao chế thuốc giải độc đây? Mẹ đéo ngủ được qua đêm mẹ rồi. Làm nào lấy được cái hoa này chế đây anh em? Good Farming Pilot. Alo ship băng đết à? Từ cuốn cái băng đết xem nào. Mẹ poison cuốn băng đết bao giờ? Chết mẹ rồi, sắp chết mẹ rồi. Làm nào rồi anh em ơi? Xem nào. Antidote à? PP plan. Cần một coconut. Đây có dừa đã. Còn một quả coconut này. Thôi sắp toang rồi anh em ơi. Bỏ mẹ rồi. Rồi này. Tiếp theo là một cái antidote, một cái lá PP plant nữa. Lấy đéo ra cái lá này bây giờ. PP plant không, tôi không thấy ở chỗ này này. Rồi không có luôn.
hiểu luôn. Mẹ lần trước có thì ném mẹ đi. Đâu có rồi. Aqua Plan. Quả này toang rồi. Alo. Antidote đúng không? Chế antidote đúng không? Antidote là cái này. PP Plan. Tôi chạy một vòng trong này xem có không. Nếu mà không có thì mình phải đi đảo khác rồi. Mẹ muốn ngẩn vãi, tự nhiên dẫm mẹ vào cái đấy. Hoa chữa độc hiếm lắm. What the hell? Khi tôi quay lại cái đảo của mình. Quay lại cái đảo của mình. Grit Boot. Thôi uống nước. Uống nước nó téo hồi được cái tí ấy nào. Đi luôn. Ui, ở dưới này cũng có nha. Kinh vãi cả đái. Nguy hiểm rất chịu được. Đặt mẹ rồi. Ok. Sang kia rồi, tôi sắp chết rồi. Tìm thuốc ở các xác tàu. Lần trước tôi thấy một cái PP Plan bên kia. Xác tàu ở đây tôi nhặt hết rồi. Có anh em nào xem stream mà giật chứ không? Cái gì đây? Sắp tử à? Ôi xong. Con này heo rồi. Rồi, đồng hồ tít tít rồi. Rồi. Tung rồi. Mẹ chết một cái vớ va vớ vẩn đây này. Cố lên em ơi. Cố lên. Đời không như mơ. Nếu bao giờ mới hết cái poison này đây. Đây 5 survival. Rồi, bắt đầu đảo rồi. Game này sợ nhất là bị lọc độc thôi. Thì mẹ đa số mấy cái xích tô thì nó có bệnh như thế này. Sợ nhất là độc gì nữa. Sợ nhất là mấy cái bệnh thì không có thuốc chữa thôi. Nguyên heo thì cũng vậy. Tương tự. Rồi xong.
bạn một mình ngoài biển rồi. Cố lên. Đừng bảo mẹ đến trước cửa thiên đàng chết nhá. Cố lên. Cố lên. Đội quân khiêng hòm chuẩn bị. Cố lên. Cố lên em ơi. Cố lên. Lần trước tôi thấy có cây PP ở bên này. Hy vọng nó spawn lại rồi. Tôi bảo đây này. Đây đây. Đây rồi. Hết chưa? Thế nào anh em ơi? Như thế nào anh em ơi? Ôi trời ơi. Mẹ, đúng là mẹ thoát chết trong gang tấc. Thoát chết trong gang tấc. Thôi để tìm xem có cái BB nào không nhặt về để lần sau mà chữa. Công sang đây rồi. Giờ sẽ đánh thành siêu nhân. Tôi chịu được một phát của nó thì không mà. Mấy anh kiêng hòm ăn mì gói rồi. nghỉ việc. Thôi, đâu có mì gói mà ăn đâu ấy. Trôi thuyền, nhầm. Quên. Quên. Em ơi. Về đây em ơi. Quên mất đéo kéo lên à. May anh em mà nhắc mẹ không ra. Tí ra đéo đến thuyền đâu. Tí ra đéo đến thuyền đâu. Khổ thân tôi. Đời tôi nó khốn khổ khốn nạn lắm. Kiếm thêm cây PP rồi trồng cây canh tác nhân giống ra, tưởng nó phải về có rễ của nó chứ. Lanh này, tiện nhặt luôn về. Các thứ này. Tiện luôn ở bên này luôn thì nhặt luôn đồ được về. Chốt ít thôi. Mỗi lần mình chuyển đảo nó bắt đầu nó mưa sấm chớp, rất hiểu kiểu gì. Thiên nhiên nổi giận.
chạy một vòng rồi, có mỗi một cây thôi anh em ạ. Lấy đâu ra cái cây này nữa nhỉ? Có mỗi một cây thôi. May là mình nhớ ra cái cây PP này ở bên này. Lần trước mình gặp rồi. Lần trước khi đi là mình đã nhặt luôn một cây xong mình vứt đi rồi. Tại như rồi đấy. Đây này, nó hay ở mấy cái búi búi, mấy cái dây dây này. Hết rồi anh em ạ, không còn đâu. Hết rồi đấy. Hết rồi. Còn mỗi một cây, mỗi một cái thôi. Nó không cho mình nhiều đâu. Hết rồi đấy. Chả còn đâu. Thôi đi về thôi. Đi về bên kia nữa. Đây này, những mấy cái chỗ này mà không có nữa thì hết rồi. Đi về thôi. Đây có mỗi chỗ này, mỗi chỗ này. Thôi được rồi, đi về thôi. Dương nào về nhỉ? Quên mẹ hướng rồi. Hướng kia đúng không? Đúng rồi. Đúng rồi. Chuẩn mẹ rồi. Về ngủ xong mai lại sang xem nó có hiện lại không. Mấy hôm mình chưa ngủ. Cũng may là nó không có cái stamina, nó không có cái thể lực. Nó không có cái nó không bắt mình ngủ. Đâu nhỉ? Bên này đúng không? Cá mập này. Đúng rồi, có con thuyền đấy kìa. Ở đấy. Lên đây rồi lấy stick với lá nhỏ luôn. Ui, lá nhỏ nhiều rồi. Không cần nữa đâu, không cần. Bỏ đi. Nào, về chế nốt cái thuyền đi. Bơi đi bơi lại nó xa, tôi cũng lười cũng chẳng muốn đi đâu. Đợi xây được cái, đợi làm được cái thuyền xong mình muốn đi đâu đi. Đi cái thuyền cho nó xịn. Bên kia mình chưa đi cả. Mình sang bên kia rồi. Bên kia cũng chưa đi, ở bên này chưa đi. Tưởng toang rồi. Ở đấy chắc cái trời cối lại một lúc nữa thì chắc là cũng hẹo. Làm cái mỏ neo đỡ phải kéo lên kéo xuống. Tôi nhớ là cái này có mỏ neo mà nhỉ. Con cá mập này.
thuyền của mình luôn kia kìa. Trời này sắp muốn mưa rồi đây. Đen xì. Đấy, bắt đầu sấm ấy. Thì mưa thì được nhiều nước. Thả neo này. Quá nông rồi. Nông quá nó không cho mình thả. Thôi đi vào kéo vào đi. Tốt nhất là kéo vào. Đấy, thế giờ cho chắc ăn. Chả thằng nào đánh xô được. Có cái bánh xe mà. Đây này. Làm được cái ấy nữa đấy. Cái bánh xe này. À cần cái búa. Cái búa. Đây. Đây. Nhưng mình cần phải đứng gần cái này. Game khốn nạn thế. Rồi. Đi về. À, khổ thân tôi. Làm cái neo cho nó đỡ trôi. Cần dây thừng với đá này đúng không? Đây, cho luôn cái ván này lên. Đấy. Chỗ này chắc là cho ấy luôn đi, cho nó giống nhau. Cây ngon, phun nước không? Châm bếp. Cái này cho ném mẹ vào đây đi. Cái này thì cũng ném luôn vào đây đi.
cái này được rồi. Đâu rồi cái đánh lửa đâu? Cái này được cái nữa, không cần thể lực vẫn xoáy được. Rồi thịt lợn rồi. Spoil mẹ rồi, điên thế nhỉ. Spoil rồi. Spoil luôn rồi. Phí thế nhỉ, mẹ ở nhà. Thế còn cái gì ăn được không nhỉ? Củ khoai sọ đấy. Không còn con cua nào. Thôi vẫn còn no đấy, nhịn đói đi, đi ngủ cái. 20 giờ. Kéo nó lên đống lửa là nấu, kéo cục thịt lên ngọn lửa, kéo không sao được. Lấy giáo lại được này. Chơi cái flare bắn lên được cái gì? Thính à? Ôi tính đâu? Flare này như kiểu gọi cứu trợ ấy chứ. Thường là cái flare này ở các nước khác là dùng để cứu trợ, bắn lên trời để gọi cứu trợ. Nên làm nốt cái thuyền đi, công việc của mình. Cái đó để khi có máy bay tới thì bắn để nó đưa về nhà. Ừ đấy, cứu trợ mà. Thiếu đấy. Hôm nay nhịn đói làm việc thôi. Ăn tạm của dừa cũng được. Đấy, cũng tạm được đấy chứ. Sao thỉnh thoảng xem ông nó cứ bị lag ấy, không biết do đâu. Lag là như nào? Bị giật hay là bị xoay hay là bị như thế nào? Anh em xem có mượt không? Giật à? Giật nhỉ? Anh em thử F5 lại xem.
Bắt được à? Không bắt được. Giáo như thế này mà không xiên được nữa gì. Rồi sao xiên cá anh em? Thôi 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 thôi. Bãi cật. Không lát được xếp. Ôi giời ơi. Trời ơi. Tôi anh em ạ. Cây đó sao xiên. Sao anh em không bảo sớm. Thôi anh em ạ. Này chúng ta đến đây thôi. Mẹ chữa được một phát poison rồi, mẹ tôi đã mệt lắm rồi. Ngày mai tôi vào tôi xem nên vậy không phải là dân biển rồi. Tôi có phải là dân biển đích đâu. Mẹ tôi dân đồi núi mà. Thái Nguyên toàn đồi núi chứ mẹ biết biển là cái gì đâu anh em. Từ bé là biết biển cũng là cái gì đâu. Thật là cuối cùng là cái thuyền của tôi vẫn chưa xong. Mặc dù là có ván viết đóng đàng hoàng. Choàng. Thôi. Cảm ơn tất cả anh em đã theo dõi và ủng hộ. Nhớ like ủng hộ cho tôi. Rồi. Giờ chúng ta đi ngủ thôi. Dân biển nhìn cá đó là né ngay. Thì tôi mẹ khổ, mẹ dân miền núi xuống biết đâu. Thái Nguyên anh em biết là mẹ miền núi mà. Dân đồi chè thì mẹ biết cái gì đâu. Thôi. Cảm ơn anh em đã theo dõi. Chúc anh em ngủ ngon. Hẹn gặp lại anh em trong các buổi livestream lần sau. Bye bye và hẹn gặp lại.